đang được đấu dây cấp nguồn, và đây là sợi cáp máy in, và đây là sợi cáp RS232 đang được đấu vào cổng com trên máy tính, và ngõ ra Q3 đang được đấu vào một cái còi. Đây là giao diện giám sát SCADA. Xin chào các anh chị, em tên là Linh, kỹ sư của AT SCADA Lab. Hôm nay em xin hướng dẫn các anh chị cách đọc và ghi dữ liệu trực tiếp từ PLC OMROM CB1E lên phần mềm AT Driver Server sử dụng dây cáp máy in và một dây cáp RS232. Để hiểu rõ chi tiết hơn, xin mời các anh chị đi vào phần hướng dẫn của em. Tiếp theo thì em xin hướng dẫn các anh chị chi tiết các bước để đọc và ghi dữ liệu trực tiếp từ PLC OMROM CB1E lên phần mềm AT Driver Server. Đầu tiên các anh chị cần phải đấu dây cấp nguồn cho PLC và cắm hai sợi cáp, một sợi cáp máy in và một sợi cáp RS232 và cổng com trên máy tính. Thì các anh chị sẽ sử dụng phần mềm AT Driver Server. Để sử dụng được phần mềm AT Driver Server thì trên máy các anh chị cần phải cài gói AT SCADA này. Cách tải và cài gói AT SCADA thì em đã hướng dẫn ở clip trước, các anh chị có thể xem lại. Sau khi đã tải và cài thành công thì các anh chị sẽ mở AT Driver Server lên, chạy dưới quyền admin, cái chuột phải chọn Run as Administrator. Sau khi mở lên thì ta sẽ chọn New, click Edit Channel. Ở đây tên channel là OMROM. Chọn Driver. Thì để kết nối được với PC OMROM thì các chị cần phải dùng driver, đó là OMROM Hotlink. Ok. Ở đây chúng ta sẽ chọn cổng com. Để biết được mấy các anh chị nhận cổng com nào thì các anh chị tích chuột phải vào biểu tượng Windows, chọn Device Manager, chọn vào bọc. Thì ở đây trên máy em đang nhận cổng com 3, ta sẽ chọn đây là cổng com 3 và các thông số truyền thông như là baud rate này là chúng ta sẽ cấu hình trong phần mềm lập trình PLC. Đây là phần mềm lập trình PLC, chúng ta sẽ đi cấu hình truyền thông cho nó. Đầu tiên chọn setting, chọn vào built-in RS22C board, baud ta sẽ chọn là 9600, format là chọn là 71E, mod sẽ chọn là mod là Hotlink. Ok. Và trong PLC này đang có một đoạn code, đó là ngọc vào i0.0 sẽ cho phép Q100.00 và một xung clock có chu kỳ là 0.2 giây sẽ cho phép Q100.01. Sau khi đã cấu hình xong cho PLC thì chúng ta sẽ cấu hình trên AT Driver Server tương ứng để kết nối. Baud rate chúng ta sẽ chọn 9600, data bit chọn là 7, AT chọn even, nhấn connect. Tiếp theo ta nhấn chuột phải chọn new device, đặt tên là CB1E, ID device là 0. Chúng ta sẽ có các vùng nhớ để đọc như là vùng Y, vùng O, vùng D và vùng H. Block reading này là để chúng ta đọc buffer dữ liệu lên. Thay vì bình thường chúng ta sẽ đọc từng tắt lên thì sẽ khá tốn thời gian. Nếu dự án của chúng ta có nhiều tắt từ 500 cho đến 1000 tắt trở lên thì sẽ bị rất tốn thời gian. Vì vậy chúng ta sẽ đọc buffer dữ liệu lên. Ở đây ví dụ như chúng ta chọn từ 2 cho tới 5. Đây là count, này là chính là số lượng vùng nhớ. Thì nếu mà ta còn fit trên này thì sẽ đọc từ Y2, Y3, Y4, Y5, Y6. Đây là số lượng nguồn nhớ ta sẽ đọc. Và block read area này chính là số tắt chúng ta đọc trong một lần. Ví dụ như trong một kênh của chúng ta có 3 PLC, mỗi PLC sử dụng 300 tắt thì chúng ta sẽ điền ở đây là 900 để tiết kiệm thời gian hơn và tối ưu hơn. Chọn OK. Sau đó chúng ta chọn new tắt, ví dụ như là input. Thì quy ước về format địa chỉ trong
driver Omron hotlink này thì y sẽ là 0.0, địa chỉ là 0.0, nhấn check thì đây là kiểu bull, apply, status là good, là đã kết nối thành công với BC. Tiếp theo ta sẽ ví dụ một vài vùng nhớ ngộ ra như là Q1 thì quy ước địa chỉ ngõ ra của Omron hotlink này sẽ là 100.01, chết line thì giá trị này là đang nhấp nháy theo trong code của BC. Tiếp theo ví dụ như là Q2 100.02, Q3 sẽ là 100.03. Theo ta ví dụ một vài vùng vợt H, chúng ta sẽ có vùng H như H1, quy ước của vùng nhớ H sẽ là H 0.1. Tiếp theo chúng ta sẽ đến ví dụ một vài vùng nhớ như là vùng D, ví dụ như đây là D1, địa chỉ sẽ là D1, ấn chết, dữ liệu mặc định sẽ là vùng vợt. Nếu ta muốn đọc số âm thì chúng ta sẽ chọn kiểu short, hoặc là đọc số lớn hơn thì sẽ chọn double quote, kiểu long, hoặc là nếu muốn đọc dấu chấm động có số thập phân thì ta sẽ dùng float hoặc là double. Ở đây em sẽ ví dụ một số kiểu double quote. Apply. Tiếp theo ta sẽ tiếp đến một vùng D2, ví dụ như là kiểu short, và lưu ý ở đây tắt D1 này đang sử dụng kiểu dữ liệu là double word, có nghĩa là 4 byte là tương đương với 2 word, có nghĩa là nó đang chiếm hết 2 địa chỉ. Ở đây nếu ta tiếp tục dùng tắt này và để địa chỉ D2 thì sẽ bị chồng chéo dữ liệu lên. Ví dụ sẽ demo khi mà chúng ta thay đổi tắt của giá trị của tắt 2 thì cũng sẽ cái tắt D1 cũng sẽ bị ảnh hưởng. Ví dụ như đây sẽ nhập một số ở đây, tắt D1 cũng sẽ bị thay đổi số. Khắc phục được gì đó thì ở đây địa chỉ phải dùng là D3 do tắt 1 đã chiếm 2 word. Apply. Ví dụ ok thì bây giờ hai tắt này đã không bị chồng cùng nhớ lên nhau và giá trị thay đổi không bị ảnh hưởng nhau. Tiếp theo dùng vùng đó là vùng D3, tắt D3 sẽ có địa chỉ là D4, kiểu slot line. Ok, sau đó ta lưu lại file cell, đặt tên rồi. Okay. Sau khi thiết kế xong Atera server thì các anh chị sẽ mở iTask Builder lên, chạy quyền admin, chọn file new project, đặt tên, chọn driver là Atera client. IP này chính là IP để kết nối với Atera server. Connect. Ok, chọn tool, chọn import all để import tất cả các tag bên Atera server. Chọn ok. Đây là cái tag Atera server. Sau đó chọn file, chọn project creator để đăng ký cho dự án. Ta lưu lại đặt tên cho nó.
cell Z. Tiếp theo chúng ta sẽ mở Visual Studio phiên bản 2019 lên, chọn Create a New Project, tạo một dự án WinForm, chọn WinForm.net Framework, nhấn Next, đặt tên cho dự án, chọn đường dẫn để lưu file, .NET Framework ở đây là 4.5, chọn Create. Tiếp theo em xin hướng dẫn các chị sử dụng các cái tool để thiết kế một WinForm đơn giản. Đầu tiên các chị kéo Arrival ra. Tiếp theo ta sẽ cần một vài label để hiển thị các vùng quận. Ta sẽ chỉnh cái số lớn hơn một xíu. Đặt tắt cho nó. Driver chọn Arrival 1, name là D1, copy ra, đặt tắt cho nó. Đây là D2, đây là D3. Tiếp sau chúng ta sẽ chọn một số hình để hiển thị. Ví dụ đây chúng ta sẽ chọn Animate, và một số button để nhấn điều khiển nó ra. Sẽ đặt tắt cho button Arrival 1, tắt cho nó. Đây là V2, sẽ copy ra, đây là V3, sẽ copy một vài từ hình này ra. Ta sẽ đặt tắt cho các mẫu ra quy. Ví dụ đây active value là 1, Arrival. Ta sẽ chọn hình cho nó. Active, ví dụ chúng ta sẽ chọn là bump 2, màu xanh, và basi sẽ là màu xám. Ok, passive value sẽ là 0, tắt name của nó V2. Từ ta sẽ copy cái này ra,
đây là view 3. Ok, và hình này chúng ta sẽ cho nó là view 1, và ví dụ như nó là một bóng đèn, tiếp là một, rồi một, ta chọn hình cho nó, tiếp chọn bích là một, màu xanh, màu xám. Ok, sau khi thiết kế xong thì chúng ta sẽ nhấn Start để chạy lên để kiểm tra. Chúng ta sẽ mở Ethernet server lên thì các quần quật trên Ethernet server đang hiển thị trên WinForm, và mở ra Win1 đang nhấp nháy thì trên WinForm đã hiển thị. Ta sẽ thử đổi quần quật, ví dụ như 430 thì số đã được hiển thị lên WinForm. Chúng ta sẽ thử nhấn V2 và V3, nhấn on V2 thì giao diện đã sáng và trên phần mềm cũng đã lên 1. V3 thì giao diện đã sáng, phần mềm đã ok. Tôi sẽ tắt đi. Tiếp theo đây thì em sẽ quay về PLC đối thực tế và giám sát trên giao diện Ekada. Đây là PLC Omron CB1E N20DTA đang được đấu dây cấp nguồn, và đây là sợi cáp máy in, và đây là sợi cáp RS232 đang được đấu vào cổng com cho máy tính, và ngõ ra Q3 đang được đấu vào một cái còi. Đây là giao diện giám sát Ekada. Thì đây em sẽ kích ngõ ra Q2, và thì trên giao diện đã sáng và đèn output của PC cũng đã sáng, và em sẽ kích ngồi ra Q3 thì cái còi đã nhấp nháy và Q3 trên PC cũng đã sáng. Tiếp em sẽ tắt thì còi cũng đã tắt, và tắt Q2 trên giao diện đã tắt và trên PC cũng đã tắt. Tiếp theo đây thì em xin hướng dẫn các anh chị thiết kế một phát web đơn giản và chạy song song cả WinForm và phát web. Thì đầu tiên các anh chị cần phải kéo tool iWeb Service vào, cấu hình cho nó, chọn Driver 1, bọt, tôi sẽ chọn lại 90.0. Địa chỉ chính là địa chỉ IP kết nối với Ethernet server. Ok, ta sẽ chạy WinForm lên. Để thiết kế một phát web đơn giản thì đầu tiên các anh chị cần phải truy cập vào PC, chọn Program File, chọn Table, chọn phát web Designer. Nó sẽ có một thư mục template, ta sẽ chọn vào copy và đưa nó vào thư mục chúng ta muốn điều đó trên AES. Ví dụ dưới đây em sẽ đưa vào thư mục web, ta sẽ paste nó vào đây. Sau đó chúng ta sẽ mở phát web Designer lên, chạy dưới admin, chọn file, new,
ta sẽ cấu hình ở đây. Đây chính là cấu hình địa chỉ chúng ta đã cấu hình trong WinForm hồi nãy. Và 9090. Ok, ta sẽ tạo một phát phép đơn giản. Đầu tiên chọn tạo view. Trong view ta sẽ tạo các row, và trong row sẽ tạo các column. Trong column ta sẽ có các component. Đây ta chọn hai card. Đầu tiên thì chọn là vùng Q1, cho nó Q1, đặt tag là tag Q1. Ok, copy ra, ta sửa lại. Đây là Q2, tag Q2. Ok, đây là Q3, đây là V3. Ok, đây là vùng D1. Đây là D1. Theo này D2. Tắt là D2. Ok, một tắt nữa đó là tắt D3. Sau khi thiết kế xong, ta sẽ chọn register, ta sẽ lưu lại, và đường dẫn lưu này chúng ta sẽ chọn chính là cái đường dẫn này chúng ta vừa mới copy file template. Chính là ở cái mục web template, chọn config, lưu đều vào file này. Ok, tiếp theo các chị sẽ mở IIS lên. Cái chuột phải chọn add website, đặt tên. Ở đây ta sẽ chọn .NET 4.5. Ok, link này chính là đường dẫn chúng ta vừa mới copy file template. Template. Ok, đây chúng ta sẽ chọn IP, bọc ta sẽ chọn, ví dụ đây là 020. Ok, sau khi cấu hình xong, chúng ta chọn vào lúc browser 192.168.1.6.2.20 để mở trang web lên. Thì đây là giao diện website đơn giản được thiết kế từ Fastweb Designer. Đây là các số hiển thị Q0, Q1, Q2, Q3. Nó sẽ mở Atera Server lên. Nó sẽ thử đổi một vài giá trị vùng nhớ. Ví dụ như đây sẽ đổi D2 là 500. Các giá trị để thay đổi một cách real time. Ví dụ như đây sẽ đổi vùng nhớ Q1 lên 1, Q3 lên 1. Fastweb cũng đã nhận 1. Như vậy thì chúng ta đã thiết kế thành công một website đơn giản từ Fastweb Designer. Như vậy thì em đã hướng dẫn xong cho các anh chị cách đọc và ghi giá trị trực tiếp từ PLC OMROM CB1E lên phần mềm Atera Server sử dụng dây cáp máy in và dây cáp RS232. Cảm ơn anh chị đã theo dõi.